Thưa các bộ các mế, thưa cái nguồn mắng, khẳng thảm năm 2020 khẩu, Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt quy hoạch tổng thể phát triển khu du lịch quốc gia Hồ Hòa Bình đến năm 2030. Năm 2017, Ban Thường vụ Tỉnh ủy cũng đã ban hành nghị quyết về phát triển khu du lịch Hồ Hòa Bình trở thành khu du lịch quốc gia. Với tiềm năng lợi thế của Hồ Hòa Bình, khu du lịch Hồ Hòa Bình đang tập trung đưa lá tán sản phẩm du lịch đặc trưng là du lịch tìm hiểu trải nghiệm văn hóa dân tộc gắn với hệ sinh thái lòng Hồ Hòa Bình. Tiếp tục chương trình hôm nay, mời các bộ các mế cái nguồn mạng đều tìm hiểu về giải pháp của tán cồn mướn được khai thác có hiệu quả du lịch đứng tiềm năng ní. Nắm lòng khu vực Hồ Hòa Bình, hỗ trợ đắc nhân tảo tàu nhất Việt Nam với dung tích khoảng 9,4 tỷ mét khối. Khu du lịch Hồ Hòa Bình có khí hậu lỏng lẻng, cảnh quan thiên nhiên thôi đẹp, đều với tán giải trí văn hóa dân tộc độc đảo. Khu du lịch trái giái lưng 54 cờ khổ theo Long Hố, thuộc tán cồn mướn, Cao Phong, Đá Bắc, Tân Lạc, Mai Châu, cũng thành phố Hòa Bình, diện tích 52.200 hectare. Đưa chán tráng cho khu du lịch Hồ Hòa Bình trở thành khu du lịch quốc gia. Tỉnh Hòa Bình đã quan tâm đầu tư, đỡ lá kết cấu hạ tầng, góp phần khai thác hiệu quả tán tiềm năng, lưới thể khu du lịch. Điểm nhấn là tỉnh đã lá tán dự án nâng cấp tuyển ả khả tỉnh Bồn Ba Đâm đi qua tán Quẩy Mướng, Bình Thanh, Thung Nai của Cao Phong, Chuỗi Hoa của Tân Lạc. Căn ní, khu du lịch Hồ Hòa Bình cọt lưng 25 phương tiện tàu thiến, vấn chiến khét du lịch, mỗi lầm lễ bay cơ chế lưu trú. Đặc biệt, tán điểm du lịch cũng đúng, tán homestay án phát triển rộng khắp. Nếu mà khách ở trong nước thì nếu mà đến thì khi trong nước mà tỉnh thì mình có chương trình với trả 15% lương tái. Tăng cả hoạt động văn hóa ở Pương Ni, y còn hiểm dự án bản sắc, du lịch trải nghiệm ở Pương Ni, có treo pi, cùng thuyền cây ác, thì dùng long hỏa. Hoạt động như chèo thuyền cây ác, đi chơi suối. Tỉnh Hòa Bình đã có đứa chính sách thu hút đầu tư vào khu du lịch Long Hố. Điển may, đèn quèo Hồ Hòa Bình có mở khẩu dự án đầu tư dịch vụ văn hóa du lịch án cấp phép hay cấp giấy chứng nhận đầu tư, thay nguồn vốn bờ nhà đầu tư là khoảng 3.305 tỷ đồng. Căn ní, hoạt động du lịch ở khu du lịch Hồ Hòa Bình đang khởi sắc, góp phần chiến trị cơ cấu kinh tế, tạo việc lá, tăng nguồn thu ngân sách, nâng lên thu nhập cùng đối khủng vật chất tinh thần cho một miếng lòng quần mướn. Năm 2019, khu du lịch đoàn 510.000 lượt khách, chiếm khoảng 17,7%, thấy lượng khách du lịch ở lòng tỉnh, lòng nảy 20.000 lượt khách quốc tế, thấy doanh thu bởi hoạt động du lịch là khoảng 15,10 tỷ đồng, chiếm 7,7%, thấy thu bởi hoạt động du lịch lòng tỉnh. Huyện Mai Châu cũng đang có cái ưu thế về phát triển. Huyện Mai Châu đang có ưu thế phát triển du lịch lung Long Hồ Công Đa. Khắp tỉnh, huyện Mai Châu tiếp tục đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh, Tân Sớ, ban ngành của tỉnh tiếp tục đầu tư về kết cấu hạ tầng mở lung Long Hồ Công Đa. Từ du lịch lung Long Hồ Công Đa tiếp tục phát triển. Chỉ đạo tăng khu du lịch sinh thái, tăng khách sạn nhà nghỉ, du lịch cộng đồng tiếp tục là nhiệm vụ về phát triển du lịch. Là thể nó tớ mà thu hút ảnh không khách tỉnh Mận Mai Châu nhiều hơn. Để thu hút được cái lượng khách đến với Mai Châu được nhiều hơn. Mục tiêu cũng là khu du lịch quốc gia Hồ Hòa Bình, trở thành trung tâm du lịch lớn nhất của tỉnh Hòa Bình, cũng là một lòng 12 khu du lịch quốc gia lõng tâm của lũng chung du miền núi Bắc Bộ. Tỉnh cũng đã tập trung là đồng bộ tán giải pháp như lũng ghép tán nguồn vốn, ưu tiên bổ chỉ với ngân sách nhà nước đưa đầu tư cơ chế hạ tầng kỹ thuật, đẩy mạnh công tác thu hút đầu tư dự án lá du lịch, có chính sách đúng giúp đầu tư khai thác tiềm năng phát triển sản phẩm du lịch sinh thái, văn hóa, nghỉ dưỡng, tăng cường quảng bá du lịch.